Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu chữa phần tập bài tập Hero Anthem. Trước khi chữa thì nhắc lại một chút về cái phần lý thuyết của cái tờ Hero Anthem này. Chờ một xíu, máy anh mới reset nên là mấy cái ảnh cũ nó bị trôi mất rồi. Rồi, đây rồi. Đây là cái phần lý thuyết vắn tắt về phần Hero Anthem hay là benzen và một số đồng đẳng quan trọng của nó. Đấy. Trong đó thì ta thấy rằng nó sẽ chia ra làm hai phần khá rõ rệt, đó là phản ứng của benzen và phản ứng của dẫn xuất của nó. Đấy, chia làm hai phần. Trong đó thì benzen thì nổi trội ở phản ứng đó là phản ứng cộng. Đấy. Nó tham gia phản ứng cộng, nó có phản ứng thế nhưng nó không nổi trội bằng tô lẻ, nên là anh tạm thời là xét đến phản ứng cộng của nó trước. Thì thằng này cũng có phản ứng thế, có điều thì nó thực hiện ở trong điều kiện là điều kiện bột sắt nhiệt độ thôi. Đấy, chứ còn trong ánh sáng thì các em để ý rằng nó thể hiện rõ trong điều kiện ánh sáng thì nó là phản ứng cộng rồi. Đấy, chứ nó không phải phản ứng thế. Đấy. Cơ chế thế của nó và cơ chế cộng của nó thì cứ cộng vào thôi, nhớ thêm điều kiện là được. Còn phản ứng phần phản ứng thế của cái thằng dẫn xuất của nó thì nghe chừng phức tạp hơn một chút. Thì các em cần phải nhớ rõ ràng đó là điều kiện ánh sáng và điều kiện bột sắt nhiệt độ thì sẽ sinh ra những sản phẩm khác nhau. Với điều kiện ánh sáng thì nó phản ứng giống như là một alcan, cụ thể nó phản ứng ở vị trí giống như alcan, đó là vị trí nhóm CH3. Đây chính là cái thằng CH4 mất đi một hydro, đúng không? Đấy, thì nó giống như alcan và nó biến thành cộng CH2Cl, tức là mất một hydro ở đây chứ không mất đi những cái thằng hydro ở trong vòng benzen. Đấy là xúc tác ánh sáng nhá. Còn khi xúc tác bột sắt nhiệt độ thì nó sẽ thế ở vị trí trong vòng benzen. Ví dụ nó ở hai vị trí này. Đấy. Đây gọi là các vị trí octo và các vị trí para theo tên gọi. O này, ta có hai vị trí O, một vị trí P và hai vị trí M, đúng không? Đấy, thì các em lưu ý rằng thay vì ta đọc là các vị trí số 1, số 5 thì ta sẽ đọc là các vị trí octo nhé. Đấy, thay vì vị trí số 3 sẽ đọc là vị trí para, còn vị trí số 2, vị trí số 4. Đấy, đây anh đánh số carbon này là con số 1 này. Carbon ở cái đỉnh trong vòng benzen này là con số 1, còn thằng này là nhánh thì không bao giờ có đánh số. Đấy, thì thằng O này sẽ là con số 2, thằng M là sẽ là các con số 3 và số 5. Carbon số 3, đúng rồi, và số 5. 1, 2, 3, đúng rồi, 5. Còn carbon P là con số 4. Octo là 1, 2, 6 chứ. Đấy, anh đọc nhầm nhá. Đấy. Được chưa nhỉ? Đấy. Rồi. Còn quy tắc đầy đủ của nó thì sẽ như sau. Đây chỉ là một ví dụ minh họa, nó thế vào vị trí octo và para, nó không thế vào vị trí meta. Thì đây nó sẽ có một cái quy tắc, đó là khi nào vào O, khi nào vào P và khi nào vào M, chứ không phải thế lung tung. Ở trong phần phản ứng cộng trong phần phản ứng cộng thì các em để ý rằng nó chỉ cần cộng vào các đối đôi thôi, thế là xong, rất đơn giản. Còn thế thì ta để ý rằng nó có rất nhiều vị trí thế. Đấy, riêng vòng benzen thì đã có tới 3 vị trí khác nhau, 2O, 2M và 1P. Đấy. Chưa kể còn ngoài vòng nữa. Thế nên quy tắc thế của nó là rất quan trọng. Thì thế ngoài vòng, tức là thế ở cái nhóm hydrobond ấy, thì các em lưu ý là vẫn tuân theo Markov-Nikov nhá. Tức là giống như không phải Markov-Nikov, gọi là thế theo kiểu con bậc cao thôi, giống như là bài alcan ấy. Đấy. Còn ở trong vòng benzen thì đây là quy tắc thế của nó nhá. Cụ thể đó là nó phụ thuộc vào cái nhóm đi kèm với cái vòng benzen, anh gọi là nhóm X đấy. Trong trường này nó là nhóm CH3 này. Đấy. Nếu nhóm X này mà là gốc no, ví dụ như là các gốc AnQ, CN2N+1, ví dụ như CH3, CH5 này. Đấy. Rồi là các gốc halogen. Đấy. Rồi nhóm NH2. Đây là gốc no, nghĩa là không có liên kết đôi. Đấy, thì sản phẩm chính là sẽ thế vào các vị trí ở auto và para, cả hai thằng luôn. Đấy, chứ meta gần như không có. Còn X, nếu như là X là các gốc không no, cụ thể là có nối đôi như của C đối đôi C, rất rõ rệt là có nối đôi. Trong nhóm CSO, bài này thì còn khá lâu nữa mới học. Trong này cũng có một nhóm nối đôi. Đấy, trong nhóm COH này cũng có một nối đôi. Trong nhóm NO3, một cái nhóm của gốc axit HNO3 hay gốc NO2 đấy, thì cũng đều có nối đôi cả. Đấy, thì
nó sẽ thế vào vị trí meta nhé. Đấy, cho nên là tùy theo từng trường hợp khác nhau mà các em thế vào các vị trí khác nhau thì không viết lung tung. Đây là biểu diễn rõ ràng ra nhóm shadow này, còn đây là biểu diễn rõ ràng ra nhóm COH để các em nhìn thấy nối đuôi carbon, nối đuôi oxy này. Thấy không? Đấy. Rồi, đấy là cái quy tắc. Đây là một trường hợp khác nữa có liên quan vào benzen, ví dụ như là vinil benzen. Đấy, khi phản ứng với khí clo hay là dung dịch clo thì nó sẽ ưu tiên phản ứng ở vị trí có liên quan đến cái nối đuôi này chứ không liên quan đến vòng benzen. Các em để ý rằng trước và sau vòng benzen vẫn là các gốc C6H5 mà không có một sự thay đổi gì cả. Phản ứng đơn thuần là chỉ ở trong vị trí nối đuôi này. Đấy, nói cách khác là cái vòng benzen thật ra nó khá là lười phản ứng. Đấy, khi không có ai phản ứng nữa hoặc xúc tác đặc biệt thì nó mới tham gia vào vòng benzen, còn không thì nó sẽ tham gia phản ứng ở các vị trí không liên quan đến vòng benzen. Đấy, các em cũng cần lưu ý nhá. Đấy. Ngoài ra thì nó còn một số phản ứng khác, ví dụ như là tác dụng với KMR4, trong đó anh ghi khá rõ, đó là có cái trường hợp toluen thì mất màu thuốc tím khi đun nóng, ở nhiệt độ thường nó không phản ứng, benzen thì vô cảm luôn với thuốc tím rồi. Còn cái trường hợp của styren hay là vinil benzen có đối đôi đấy thì các em lưu ý rằng cái chất này thì cũng giống như phản ứng với clo ở trên. Đấy. Thì khi tham gia phản ứng với thuốc tím thì nó bản chất phản ứng thì nó theo kiểu alken, tức là vị trí phản ứng là cái vị trí alken chứ không liên quan gì vào vòng benzen cả. Tức là có benzen hay không có vòng benzen thì nó vẫn phản ứng ở vị trí đối đôi đấy thôi. Đấy, thì các em cũng cần phải lưu ý một tí trong cái phần này nhá. Phần cuối cùng đó là phản ứng điều chế thuốc nổ TNT hay thực hiện phản ứng với HNO3 sutat 4 hạt nóng. Đấy, thì các em để ý rằng nó sẽ thực hiện phản ứng tối đa theo tỷ lệ mol 1:3. Nhóm X ở đây là nhóm CH3 là nhóm no, cho nên nó sẽ ưu tiên thế vào các vị trí octo và para. Đấy, các em để ý ở đây anh cho 3 mol thì nó thế tối đa luôn. Đây là 2 vị trí octo và 1 vị trí para. Được chưa? Đấy, tạo ra 3 nhóm nitro, 3 nhóm NO2 đấy, đó là chi nitro toluen. Đầy đủ là 2,4,6 chi nitro toluen. Đấy, các vị trí anh số carbon là 1, 2, 3, 4, 5, 6 mà. Đấy. Còn vắn tắt thì đọc là chi nitro toluen hay viết tắt là TNT đấy. Được chưa? Đây là cái lý thuyết tóm tắt của cái bài hôm trước nhá. Có chăng anh cho thiếu mỗi một trường hợp đó là điều chế thôi. Đấy, có điều như này thì nó cũng gọi là chưa đầy đủ hết đâu, vì có một số cái nó không phản ứng. Ví dụ trong này có nghĩa là nước clo không phản ứng này, thì trong quá trình bài tập, chính là tờ bài tập ngày hôm nay thì ta sẽ giải quyết nó nốt và đúc kết lại. Thì trong quá trình làm thì các em ghi chú lại thật là nhiều cái ghi chú ở trong vở nhá, trên đầu quyển vở. Vì cái phần này thì nói thật là trong chương hydrobond, phần hydrobond thơm, aren, vòng benzen đấy là ít gặp nhất, chứ còn các hydrobond kia thì sẽ gặp nhiều hơn. Thành ra là ta sẽ không có nhiều cơ hội hay là tần suất gặp bài tập của nó là ít, dẫn tới các em rất dễ bị quên. Thì việc ghi chép lại là giúp cho các em khi mà quên thì dở ra xem lại. Phần này tương đối nhiều quy tắc riêng biệt, nó không có cái sự tương đồng nhiều với cái chương hydrobond. Phần bài tập về nhà ở đây lần này thì các em đã gửi đầy đủ rồi. Đấy, cũng coi như là gọi là chậm còn hơn là không có. Đấy, lần sau thì nhớ là phải thu xếp thời gian, bất chấp bằng cái này cái khác, phải gửi cho anh tờ bài tập đúng giờ nhá, đủ nhá. Lần này là gửi chậm quá. Ta sẽ xử lý từng phần bài tập như sau. Đấy. Bài thứ nhất là yêu cầu viết công thức của benzen C8 và C9 dạng đồng đẳng của benzen, tức là vẫn chỉ có các lối đơn thôi. Benzen thì là C6. Đấy, C8 thì nó có thêm 2C nữa và C9 thì có thêm 3C nữa, đúng không? Thì đây là cái phần trình bày của bạn Bình, nhìn trông khá là xấu. Đấy. Ở đây là bạn đang viết C8. Đây là vị trí gọi là vị trí octo, được rồi nhá. Đấy, meta được rồi nhá, para. Đấy, đủ 3 vị trí OMP là chính xác. Sau đó là vị trí còn lại là hai thằng nó cùng đính chung với nhau, gọi là vị trí etin, cộng etin. Rồi, hợp lý với C8 nhá. Phần C9, đấy, trường thứ nhất thì bạn ấy viết đầu tiên đó là cái trường hợp 3 thằng nối đuôi nhau. Rồi, sau đó tách ra. Đấy, bên này là C3 thì bây giờ tách thành 2 cộng 1. Được thôi, đây là octo. Meta đâu? Đây là viết lung tung không theo thứ tự gì này. Đây là octo này. Trường hợp meta đâu rồi? Đây là trường para này, ông viết lộn xộn hết cả lên này. Ở đây chỗ này còn thiếu nhân này. Đây là meta đây. Rồi, 3 trường hợp octo, meta, para đủ rồi nhá. Mình lưu ý rằng khi em viết thì em phải viết theo thứ tự, chứ đừng có viết theo kiểu ngẫu hứng như thế. Ngẫu hứng như thế thì làm sao mà mình kiểm soát một cách dễ dàng được. Thực tế thì người chấm bài cũng rất là khó kiểm soát. Chữ thì xấu, ngồi đi mò. Đấy là một cái kinh nghiệm nhá. Đấy, khi viết thì mình cho nó chạy theo tuần tự, đừng có viết lung tung. Đấy, rồi, auto 2 cộng 1 rồi, còn thực tế cái loại 3 này vẫn còn thiếu này. Đây bổ sung ở dưới này là được rồi này.
Đấy, tức là ngoài vị trí là con chỗ này nó đính cái thằng liên kết này, ngoài việc có đính vào thằng carbon ở đây nó có thể đính vào giữa này, đúng không? Đấy, được rồi nhá. Sau đó là 1-1. Nào, đây 3 thằng sát nhau. 2 cách 1 và 3 thằng ở vị trí đối xứng nhau. Rồi, chính xác rồi. Và nó cũng không có sự trùng lặp. Viết thêm nữa là trùng lặp. Tổng cộng sẽ có tới 8 đồng phân. Bạn nào mà viết thừa là viết thêm ra để chứng tỏ là thừa. Đấy. Bạn nam thì cần chụp ảnh nét hơn nhá. Đấy. Chất lượng ảnh của em so với bạn Bình rất là nhiễu. Đấy. Em để ý bài của bạn ấy chụp nét trong khi bài của em nhiễu. Đấy. Để ý chụp có tâm hơn một chút. Đấy. Đây cũng thiếu nhân đây này. Trong đề thi mà bài kiểm tra của các em mà thiếu nhân là sai luôn nhá, không có điểm. Ngoài ra thì em để ý vẽ cái đường hình cho đẹp một chút. Ngày xưa thấy anh mới tập vẽ thì hơi xấu. Lên có một cái thói quen luyện vẽ dần dần đi. Đây đúng không? Kiểu như này. Thật ra anh dùng máy tính ấy là nó có sẵn rồi. Còn kem thì tập dần đi, vẽ cho nó cân, nhìn nó đẹp. Đấy, nó có 2 kiểu hình. Một là kiểu hình em để nó dọc như này cũng được nhá. Nhớ là phải có nhân nhá. Vẽ xong mình nhớ thêm nhân vào. Đấy, benzen là phải có nhân. Kiểu thứ hai đó là kem xoay ngang nó ra. Đấy, đâu rồi. Đấy, này kem xoay ngang nó ra như thế này cũng được hết nhá. Đấy, 2 kiểu vẽ này là như nhau hết. Đấy, tùy, đủ 6 cạnh là được. Đấy. Và vẫn phải nhìn ra các vị trí octo meta para nhá. Đấy. Rồi, theo anh thường anh hay dùng kiểu dọc này hơn vì nó dễ nhìn ra OMP hơn. Đấy. Còn tùy các em viết thế nào cũng được hết, không quan trọng lắm. Ở đây xem đủ dữ liệu chưa? 1 2 3 4 5 6 7 8 rồi, xem có đúng tuần tự không. Rồi, đây bạn ấy vẽ tuần tự hơn rất là nhiều, chữ xấu và chụp nhiễu thôi, chứ còn đâu về tuần tự là có nét tuần tự hơn hẳn so với bài bạn Bình nhá. Đấy, em cần có một cái sự trau chuốt lại hơn về cái phần gửi bài tập. Đấy. Làm ở đây không phải, chắc chắn không phải là để cho có. Đấy. Phần trình bày của bạn bạn gì nhỉ? Bạn Thạch Thu thì tự xem lại và bổ sung nhá, của em bị thiếu đấy nhá. Đấy. Tổng có mấy cái nhỉ? 8, bạn ấy có 7 cái thôi. Đấy. Rồi, phần bài số 1 xong nhá. Đấy, ta chuyển qua bài tiếp theo là bài số 2. Yêu cầu ngược lại đó là viết tên, viết công thức cấu tạo cho những hợp chất có cái tên sau. Đấy. Đây là bài số 3. Thì bài này các em hoàn toàn là gọi bài số 2 à? Bài này một số chất đúng là anh chưa cho trong phần lý thuyết để các em tham khảo sách giáo khoa, Google không tính phí. Đấy, thì tự biết đường mà điền vào để bổ sung cho nó hoàn thành thôi. Đấy, đây là phần trình bày của bạn Bình nhá. Chúng ta ngó nhanh xem nào. Chất A thứ nhất là etin benzen. Rồi, hợp lý rồi. Đây trang này thì chụp nét hơn hẳn. Đấy, chụp như trang này là rất là tốt này. Đấy. Chất số 2 là isobutin benzen. Gốc etin là chất thứ nhất, gốc etin ở gốc này là chính xác rồi này. Bây giờ là isobutin benzen. Đây là isobutin à? Isobutin benzen, nhìn thằng hình này có đúng không nhỉ? Vẽ mặc ra. Rồi, chính xác nhá. Đấy. Được, vẽ hai thằng nhóm như này cũng được, không có vấn đề gì cả. Đấy. Hợp lý. Chất số 3 là cumen, hay còn dưới một tên khác là isopropyl benzen. Đấy, đây có isopropyl benzen, hợp lý. Đấy, thật ra viết được chất B thì viết được chất C là điều chắc chắn thôi. Cái gì nhỉ? Chắc chắn thôi, có điều là nhớ cái tên gọi thông thường của nó là cumen. Đấy. Chất D là isobenzen, cái là vinyl benzen, hay còn gọi với cái tên gọi khác là styren nhé. Đấy. Chất P là portoxylen, paraxylen, quên mất. Đấy. Đối đỉnh nhau. Đấy, em để ý vẽ hình ngang ngang này thì nó sẽ hơi nhìn khó đỉnh, khó hơn một chút. Vẽ dọc thì nào cũng được nhá. Cái này em viết chính xác rồi. Cuối cùng là 1,3,5 trimethyl benzen. Rồi, hợp lý. Bài số 2 đạt yêu cầu. Bạn nào có câu hỏi gì thì nói nhá. Anh chữa một bài vào bài số 2 thôi. Còn đó bạn nào hỏi thêm chữa thêm nhá. Đấy. Bài số 3 yêu cầu gọi tên các chất sau theo 2 cách. Mỗi chất đều phải yêu cầu gọi tên theo 2 cách. Bài số 3 ta xem bạn ấy gọi tên theo kiểu như nào. Thứ nhất đó là toluene, thứ hai là methyl benzen. Rồi, hoàn toàn hợp lý. Chất số 2 bạn ấy đọc là metaxylen và 1,3 dimethyl benzen, cũng hoàn toàn đúng luôn. Đấy, ta sẽ không bao giờ đánh carbon số 1 ở điểm này cả, đúng không? Mà phải đánh số carbon số 1 gần nhánh nhất chính là carbon này. Theo số 1 thì thằng còn lại phải là carbon số 3, hợp lý rồi. Đấy, dimethyl benzen.
Chất silen này thì bắt chiếc cái chất ở trên này, đây này, gọi là parasilen. Đấy, thì đây sẽ là metasilen. Rồi, các em tham khảo xem khoa đấy, những cái nhỏ nhỏ này học thêm mà, thì ở đâu ghi chép nhiều quá không tốt. Đấy. Rồi, hai cumen hay gọi isopropienzen, thằng cuối cùng là styren. Rồi, hợp lý rồi nhá. Bài tiếp theo là bài số 4. Đầu bài cho Hirobon C4H10. Đầu bài cho Hirobon C8H10 không nằm vào double row. Khi bị hydro hóa thì chuyển thành dimethyl cyclohexane. Xác định công thức cấu tạo và gọi tên Hirobon đó theo 3 cách khác nhau. Rồi, chúng ta xem phần trình bày của bạn Bình, bạn ấy xử lý nhau nhá với bài số 4. Trước tiên là bạn ấy viết công thức và gọi tên thôi à. Trình bày cục ấy, không có một cái gì khác để diễn giải, không có gì để nói hả Bình? Hà Nam. Đây là bài em rồi. Đây không phải bài của em à? Đây là bài của Bình à? Ở đây bài của Bình, là từ lấy cái nét. Quên mất đấy nhỉ? Bình nói qua đi một tí là sao chứ không thể có công thức như thế này mà giải thích. Alo Bình. Dạ. Em diễn giải đấy, tại sao chất này lại có công thức như thế này? Chất nào ạ? Vì sao bài 4 đáp án lại là như này? Cái này em viết nhầm ấy. Nói đi xem nào. Thì nói lại. Cái này em viết nhầm anh ạ. Thì nói lại là chính xác đi. Em chưa biết. Thứ nhất thì theo đáp án thì chất này là chính xác nhé. 1,3 dimethyl hexan, 1,3 dimethyl cyclohexane thì cái mạch của nó chuẩn thì nó cũng giống hệt như này thôi. 1,3 dimethyl cyclohexane đúng không? Đúng rồi, cyclohexane. Đấy thì cái mạch của nó cũng giống hệt thôi, nó khác mỗi cái đó là không có nhân. Đấy, thì nguyên nhân nó không có nhân bởi vì trước đó nó đã tham gia hydro hóa rồi thì nó không có nhân thôi. Đây, nó bị hydro hóa thì nó mất nhân thôi, đúng không? Còn trước đó thì nó có nhân. Thế bây giờ trước khi bị hydro hóa chứng tỏ là còn nhân. Thì đây chẳng qua là phản ứng cộng thôi. Đúng không? Đấy, và chất này đúng hoàn toàn là không bằng nó bằng nước brom thật. Thì các em để ý rằng anh cho nó không phản ứng với dung dịch nước clo, brom với clo là như nhau nhá. Đấy, thì thằng này cũng thế. Đấy, nó phản ứng với nguyên chất trong CCl4 thôi. Đấy. Chất là đúng rồi chứ có gì đâu mà sai. Đấy, thì ở đây có một cái đó là các em phải có một cái suy luận. Đấy. Đó là vì tức là khi tham gia phản ứng cộng ấy thì cái bộ khung carbon của nó, cái mạch của nó là không thay đổi. Đấy. Và trong vòng benzen khi phản ứng cộng cũng thế. Phản ứng vòng 6 cạnh này thì rất khó mở vòng, nó không mở vòng với hydro bất kỳ chất gì luôn. Đấy, vòng 3 cạnh 4 cạnh thì có phản ứng cộng mở vòng thôi, chỉ 5 cạnh trở lên là rất là khó rồi, nó không mở vòng nữa. Đấy, cho nên cái mạch hydrobond nó giữ nguyên, chỉ có vòng bên trong hay 3 đối đuôi bên trong này nó mất đi thôi. Đấy, cho nên cái bộ khung của nó vẫn giống như hệt như là 1,3 dimethyl cyclohexane. Chất này đúng rồi nhá. C6H4 hai nhóm CH3 nữa thành C8H10 đủ hydro luôn rồi, chắc chắn không có đối đôi. Đấy, chắc chắn phải là manh tay. Mỗi thế thôi. Nào Bình thắc mắc gì không? Làm đúng cũng không biết luôn. Thật là tệ. Anh ơi, em hỏi ngu tí. Nói. Cái benzen ấy Em thì gọi là cyclohexane đúng rồi. Benzen á? Vâng. thì làm sao là cyclohexane được em? Thì cái đây mới là vòng 6 cạnh nó không nhân đúng không? Đây mới là cyclohexane. Vâng. Đúng không? Nó không có nhân. Còn benzen thì nó là có nhân, tức là có 3 cái lối đuôi bên trong, đúng không? Đấy. 3 lối đuôi nó di chuyển liên tục thành vòng tròn, đấy gọi là nhân hay vẽ cái vòng tròn. Ngày xưa cách đây ngày xưa ấy, không phải thời ngày xưa của anh học nhá, thời trước nữa. Đấy thì người ta đều vẽ 3 lối đuôi. Giờ chuyển thành cái vòng tròn. Bài số 4 bạn nào hỏi thêm không? Bình hỏi được không? Chép lời giải trên mạng hả Bình? Alo Bình chạy đâu rồi? Hình như nó lag rồi anh ạ. Rồi, khả năng cao thế. Học online rồi suốt bao lâu rồi cứ vẫn để mạng lag.
Anh chuyển qua bài tiếp theo nhá. Bài số 5. Phần này có được lưu lại, hỏi gì check trong video rồi sau đó hỏi thêm nhá. Bài số 5. Nam theo dõi nhá. Bài trình bày của em tất cả các phần bài tập chụp đều hơi mờ một tí. Đấy, với cả chữ của em phải nói là xấu hơn chữ bạn đấy nhá. Đấy, ưu tiên show bài của bạn ý lên. Em check và tự sửa theo nhá. Chữ hai ông đều xấu. Yêu cầu đó là dùng công thức cấu tạo, viết phương trình hóa học và gọi tên các sản phẩm thu được sau phản ứng. Đấy. Lần lượt là các phương trình phản ứng với các điều kiện khác nhau. Trong đó có một số phương trình giống hệt như phần lý thuyết rồi. Đấy. Nó sẽ có một cái phần tờ bài tập nâng cao hơn ở phần này nhé. Thì các em cứ làm trước tờ này đi, sau nó sẽ có tờ phức tạp hơn. Đâu không phải nó dễ như này không đâu. Đấy. Nào, ta vào phần đáp án. Chiều thứ nhất đó là tác dụng với clo xúc tác bột sắt nhiệt độ thì nó sẽ thế ở hai địa điểm. Đấy, một là ở vị trí octo, hai là ở vị trí para. Đấy, chính xác rồi. Đấy. Chiều thứ hai là xúc tác bột sắt nhiệt độ. À đâu, chiều thứ nhất là bột sắt rồi, chiều thứ hai là ánh sáng. Đấy, không ghi điều kiện này thì nó thế ngoài mạch được rồi nhá. Chiều thứ ba nó dụng với HNO3. Đấy, cái này sai lè lưỡi rồi này. Nitrobenzen thì các em lưu ý rằng trong nhóm NO2 này có đối đôi. Hôm trước dặn rồi. Chỗ này nó có đối đôi này. Trong nhóm NO2 là có một ly cái đôi nhá. Hôm trước còn vẽ hẳn cho công thức cấu tạo của HNO3 rồi để các em nhìn ra là nhóm NO2 có đối đôi. HO nitơ nối đôi oxy và cho nhận với một thằng oxy còn lại. Đây là cái công thức của cái thằng HNO3. Thế thì cái nhóm NO2 tham gia liên kết với vòng benzen là cái nhóm này này. Đấy, nó phải có đối đôi. Vẽ lại cho là lưu dấu ấn nhá. Đấy. Thế nên là nó sẽ thế vào vị trí para chứ không phải vị trí octo như này. Hai chất này tất nhiên đều không chính xác nhá. Vị trí thế phải chuẩn là phải là vị trí meta. Đây anh Photoshop chỉnh sửa kéo ra ngoài này một chút nha. Đấy. Chất trên này là sai. Ta chỉ có một sản phẩm đó là meta nitrobenzen. M gạch ngang đấy. Rồi. Đấy là ý C. Bạn nam có câu hỏi gì cứ nói nhá. Trường hợp D sẽ trường hợp của propylene benzen. Tác dụng với D với E là propylene benzen tác dụng với HNO3 và hydro. Phần này thì vì nó là ở cái vị trí gọi là cái gì nhỉ? Là no rồi. Thế nên là các em điền vào chỗ nào cũng đúng thôi. Thường là điền lung tung, điền ăn may cũng đúng. Đấy. Cụ thể ở đây thì bạn ấy điền vào cái gì đây? KOMP luôn. Ông học như nước đổ vịt. Bình online lại chưa hả Bình? Có mạng chưa hả Bình? Các em lưu ý rằng như sau nhá. Cần phải xác định xem vị trí nhóm X là gì, no hay là không no. No thì phải đính vào octo và para. Còn nếu như mà không no, ví dụ như trường NO2 có đối đôi thì đính vào meta. Trên cho anh gạch cái thằng meta này đi nhá. Đấy. Chứ nó không phụ thuộc vào cái gốc mà liên kết với nó đâu nhá. Ví dụ đây gốc NO2 có đối đôi này, đây gốc NO2 có đối đôi này. Nhưng mà nó không đính vào meta đâu. Nó quan trọng cái gốc X của nó ấy, bản thân nó ban đầu. Để các em lưu ý rằng đang là no hay không no, chứ không phải cái tác nhân về nó. Đấy, thì cần lưu ý. Hỏi thật chỗ này ít dùng, đấy nên là liệu mà ghi chép vào. Đấy. Rồi, phần cuối cùng chưa thấy đâu. Đó là phần phản ứng với hydro. Phần phản ứng với hydro thì tác dụng với 3 hydro và các em cho mất nhân luôn nhá. Đây nó giống như này, cái giống như cái này này. Gần giống nhá. Đấy, ở đây thiếu luôn rồi này. Thiếu E nhá. Đấy. Bài số 6 luôn. Dùng công thức cấu tạo, viết phương trình phản ứng hóa học của styrene với bộ 4 chất sau. Đấy, rồi. Lần lượt ta check xem như sau. Từ nãy chạy đâu với Hà Bình? Không, em. Có câu hỏi gì không? Không, em hỏi anh cái đoạn là câu E ạ. Nói thì đi.
Nó chỉ mất mỗi cái nhân đi, còn đâu nó vẫn như thế đúng không ạ? Đúng. À vâng. Có bạn nào có câu hỏi nào thêm nữa không? À không. Rồi, ta tiếp tục nhá. Ta tiếp tục với phần bài thứ 6, tác dụng với lần lượt Hero, Brom, HCL và KMR4. Chỗ này sẽ có một vài công trình mà các em thấy có cái chỗ này BR này, BR2 HBR, rồi nước Brom BR2 nhé. Phản ứng của bạn thì đúng rồi nhá. Nước Brom thì các em lưu ý rằng nó sẽ không lẫn ở bên trong này đâu. Đánh ở cái vị trí Anken này. Đây là bài thứ 6 à. Rồi, đợi xíu lấy thêm phần bài giải. Đây rồi. Có phải là nếu mà khí brom thì nó mới phản ứng kiểu thế được? Đúng rồi. Vào trong đúng không? Đúng rồi. Và xúc tác bột sắt nhiệt độ nữa nhá. Và xúc tác bột sắt nhiệt độ nữa. Có điều thì nó vẫn phải ưu tiên phản ứng cộng trước em. Cộng nó dễ hơn nhiều. Thằng Anken nó dễ phản ứng lắm. Nhớ chưa? Dễ thế khó cộng mà. Đấy là của thằng benzen đấy nhá. Còn cái thằng này nó có phải benzen đâu. Cái vị trí này nó không liên quan gì đến benzen nhá. Vị trí này nó liên quan đến cái gốc toluen, gốc Anken. Thì hôm trước anh có phân tích rồi, nó là liên kết pi trong Anken này, lối đôi ấy, nó kém bền hơn rất là nhiều so với vòng benzen, nó dễ phản ứng lắm. Còn ba cái liên kết đôi trong vòng benzen này nó rất là bền, nó bền hơn hẳn so với đối đôi bên ngoài bình thường này. Đấy, thế nên là nó sẽ khó phản ứng hơn. Thứ tự ưu tiên của nó là sau nhá. Đấy. Các em càng nhớ nhiều quy tắc này sẽ viết phương trình nó càng chuẩn. Rồi IC dụng HCl đang clo tự nhiên lại biến thành brom này. Xong rồi lại có HCl này, ông ấy viết lung tung này. Dùng lão để viết bình nha, không phải dùng tay chân đâu. Cho ai cộng HCl thì đính clo vào đây thôi. Ở đây ta ưu tiên viết sản phẩm chính, đính vào đây là chuẩn xác. Vì chỗ này là con bậc cao hơn so với thằng bên cạnh. Đấy. Phần D là phê phản ứng cộng có nhiệt độ hay không. Phần D này phần anh chưa hướng dẫn. Dung dịch cam nó 4 loãng rồi, không nói gì đến nhiệt độ. Đấy, như vậy thì phương trình của bạn thì thông thường sẽ là đúng. Rồi, sản phẩm đúng nhá, nó tạo ra một cái gọi là diancol, tức là có hai nhóm OH sẽ đính vào hai con nối đôi và cái nối đôi này bị vỡ ra thành cái nối đơn. Đấy, chỗ này nó sẽ điền vào đây hai nhóm OH. Giống hệt như là bài Anken thôi. Đấy, còn cái phần nó tạo ra cái gốc COK thì nó được giảm tải trong chương trình rồi. Thế nên là ít khi đề thi nó ra hơn. Thì ở đây các em viết cho anh thêm một cái phương trình bổ sung nhá. Để đó là nếu như mà C6H5 C nối đôi C. Đấy, mà tham gia phản ứng với KMN4 trong điều kiện có đun nóng thì sản phẩm của nó phức tạp hơn một tí. Đấy, đi học sinh giỏi người ta sẽ có thể hỏi hiện tượng của hai phản ứng nó là khác nhau. Đấy. Không rõ có nước không nữa này. Sản phẩm tạo ra kali là KOH, Ml thành MnO2, mangan thành MnO2 đấy. Còn cái vòng benzen thì nó thành C6H5 COK nhá. Đấy. Tức là nó thực hiện phản ứng oxy hóa khử chứ nó không đơn thuần là phản ứng như kiểu Anken. Đây là T động. Đây là có đun nóng các em nhé. Còn trên này nhiệt độ thường nhé. Đấy, không có đun nóng, không biết gì cả. Đấy. Thì đây là một cái phản ứng có thể cho rằng là nâng cao. Đấy. Thì các em để ý rằng cái cơ chế của nó lại giống như là cái thằng toluen ấy. Chứ nó không giống như là cái thằng Anken nữa. Đấy, nên cái trường hợp mà nó có nhiệt độ. Đấy. Không nằm trong bài này nhé, đây mở rộng. Bài số 6 các bạn nào có câu hỏi thì thêm không? Rồi ta chữa luôn bài số 7 nhé. Bài số 7 đó là khi cho styren tác dụng với brom, một bột sắt thu được 3 chất đều có công thức là C8H7Br3. Hỏi viết phương trình phản ứng cho ra 3 cái chất đấy. Đấy, viết được là được thôi. Styren thì nó là C6H5 C nối đôi C, vừa viết ở trên đây. Khi pha ma phản ứng brom thì nó có nhiều kiểu. Có điều ở đây thì các em để ý rằng là tỷ lệ là 3 brom. Đây ta xem là cơ chế nó như nào nhé. Phương trình số 1 của bạn ý đó là phản ứng cộng
vào vị trí nối đôi, tức là phá vỡ cái nối đôi này ra thành cái nối đơn. Đấy. Khi đấy thì bạn ấy cho 2 thằng brom đính vào 2 vị trí xung quanh, hợp lý rồi. Đấy chính xác là phản ứng cộng. Và ở trên thì ta cũng có một phản ứng tương tự như thế. Đấy, trang bên đúng không? Đấy. Sau đó thì bạn ấy mới đem cho chất này thế tiếp với brom một lần nữa. Đấy. Trong trường này thì bạn ấy tạo ra các sản phẩm thế lần lượt ở các vị trí octo, meta và para. Đấy. Thì theo Nam thì theo em là đúng hay sai? Bạn này không biết có xúc tác hay không? Có mặt bột sắt. Rồi. Em nghĩ là nó chỉ thế ở Octo và Para. Đấy, đúng rồi nhá, thế ở auto para, nhưng ở đây có 3 sản phẩm nên buộc phải viết thêm thằng beta thôi. Hôm trước anh có nói là cái tỷ lệ của thằng beta này thông thường nó nhỏ hơn 1%, tức là trong tính toán và trong những cái bài tập mà yêu cầu viết phương trình nói chung ấy, thì các em thường là có thể bỏ qua vị trí beta. Đấy, tức là coi là không ra luôn. Đấy, nhưng trong bài này thì nếu như không viết ra beta thì em viết sản phẩm gì? Thế toàn bộ luôn à? Đây người ta cho dư à hay là không dư? Không, đều là C8H7BR3, không được phép vượt quá, không được viết, không được thế toàn bộ hero đúng không? Đấy. Sao Bình, sao Nam. Nếu như không viết là ra para thì viết không viết ra meta thì viết ra cái gì bây giờ? Nãy em viết mỗi hai ấy thôi, còn chết thứ ba mà em không biết. Đấy chính là thằng meta nhá. Đấy, thì cái đề thi anh bảo rồi đấy. Thật ra nó cũng không phải là sai đúng không? Đấy, có cái điều tỷ lệ nó nhỏ quá. Đấy, trong này vẫn tính. Thế thì mình phải theo đáp án của người ra đề. Đáp án của người ra đề luôn là đáp án chuẩn xác nhất. Còn các em cứ cãi lý với người ra đề nó sẽ khó mà có điểm chung được đúng không? Đấy. Bạn nào còn câu hỏi gì thêm ở bài số 7 không? Không. Nó mình chứ làm ăn may mà. Chứ chưa chắc đã hiểu rõ được cái tình nội tiết bên trong mà. Bài số 8 là yêu cầu dùng thuốc thử để phân biệt một trong các nhóm chất sau. Quá đơn giản đúng không? Toàn những cái chất mà quen thuộc thôi. Đấy. Người ta xem bạn ấy làm như nào. Trường thứ nhất với benzen, toluen và styrene, bạn trình vào phương pháp kẻ bảng. Đấy, chắc chắn là phải trình bày theo kiểu này nhá. Chữ xấu thôi. Thuốc thử của bạn ấy là dung dịch KMR4. Benzen này không bao giờ là mất màu được rồi. Toluen không mất màu ở điều kiện thường, mất màu khi đun nóng. Đấy, rồi. Còn thằng này mất màu điều kiện thường. Rồi. Đấy, viết cái này không giống như là trong một cái bảng làm thí nghiệm gì cả. Đấy, trình bày như này không ổn nhá. Đấy, mặc dù là ý tưởng của bạn ý là để hoàn toàn chính xác. Đấy, về mức độ hiểu bài đúng, nhưng mà về cái phương thức trình bày thì một điểm về chỗ không bao giờ có trình bày kiểu như kiểu văn lớp 9 ấy. Phần trình bày của bạn gì nhỉ, Nam cũng y chang như thế nhá. Đấy. Hai ông cùng một ruột với nhau. Thì em tưởng bài phân biệt là phải kẻ bảng ấy. Anh không bảo các em kẻ bảng là hình thức là sai, ý là nội dung từng bước thí nghiệm nó chưa được chính xác. Các em viết như kiểu văn viết rồi chứ không phải là làm bảng thí nghiệm. Rồi bài của bạn kia cũng chưa có. Đấy, cụ thể đáp án là như sau. Anh thay đổi một chút thôi. Khi cho dung dịch KMR4 vào thì hiện tượng của thằng này nó là không mất màu. Đấy. Các em làm thí nghiệm thì chỉ có ghi hiện tượng thôi, chứ đừng có ghi nếu gì ở đây cả. Bảng thí nghiệm của các em đơn giản. Đó là các em cho hóa chất vào, có hiện tượng gì thì các em ghi ra. Bây giờ em bảo là nếu nó như thế này thì nó lại như này. Ai làm thí nghiệm mà biết là như thế thì cần gì phải làm thí nghiệm nữa. Đúng không? Viết văn không thôi, cần gì phải làm thí nghiệm nữa làm gì. Trong bảng thí nghiệm này là chỉ nêu những cái gì các em nhìn thấy thì các em điền vào thôi. Chứ không có nếu thì gì ở đây cả, tức là không dự đoán nhé. Đấy, ta sẽ không ghi những cái gì dự đoán. Hiện tượng của nó như nào thì ta ghi vào như thế. Thế nên là ở thí nghiệm 1 với KMR4 thì các em chỉ ghi là hai thằng điểm ban đầu là mất màu. Còn hai thằng ban đầu là không mất màu hay là không hiện tượng đấy. Còn thằng cuối cùng thì nó là mất màu, thằng styrene mất màu vì có đối đôi. Đấy. Còn bây giờ trường hợp thứ hai sẽ là thuốc thử số 2 sẽ là KMR4 có nhiệt độ. Kèm theo đun nóng đấy. Các em lưu ý để lần sau mà trình bày vào. Đấy. Với trường hợp của benzen thì ta đánh dấu x đi, vì chất này nhận biết được rồi. Anh xin lỗi thằng styrene chứ. Đánh dấu x đi. Vì nhận biết được rồi, thế nên là sẽ không xét tới hay không làm thí nghiệm liên quan tới nó nữa mà làm với hai thằng bên này thôi. Thì thằng benzen vẫn không hiện tượng. Anh thường ký hiệu bằng dấu trừ, các em viết là không mất màu cũng được. Còn với toluen thì có mất màu, dung dịch bị mất màu. Từ ban đầu thành màu tím, cuối cùng nó bị mất màu tím. Với cái trường hợp là em cho màu tím KMR4 nó ít. Còn nếu như các em cho KMR4 ở dạng dư ấy thì nó sẽ là nhạt màu. Đấy, thì cái này thì tùy thuộc vào cái hóa chất mà các em cho.
trong này thì anh cũng không chi tiết lắm ở cái vấn đề đấy. Đấy, cho nên là trình bày như này là đạt yêu cầu rồi. Để các em cần lưu ý một chút về trình bày để trên lớp không bị mất điểm nhá, và tạo có một cái nhìn gọi là thật sự là tinh tế ở trong cái phần chữa bài tập về phần nhận biết, chứ không phải là chỉ mỗi làm theo kiểu hiểu không thôi. Vì phần hiểu các em đã làm được tốt rồi, thế nên là anh muốn có một chút tinh tế hơn nhá. Nó sẽ nâng cao giá trị hơn rất là nhiều. Rồi, phần đáp án của các bài tiếp theo, các câu tiếp theo như sau. Ý B. Với phenyl acetylen và vinyl benzen. Không ai tin này là học sinh lớp 12 à? Chữ quá xấu. Bạn ấy cho AgNO3 vào thì một thằng cái gì đây? Tạo kết tủa màu vàng nhạt. Còn thì không hiện tượng, ông lại dùng viết văn. Đang kẻ bảng nha, tự nhiên lại ngồi viết văn này. Cái này là chỉ lưu ý hiểu thôi. Những phần trình bày trên lớp nói thật là phần trình bày đã bị trừ điểm rồi. Giả sử bài này 10 điểm thì chắc chắn là bị trừ ít nhất mất khoảng 1/3 số điểm của câu đấy về phần lỗi trình bày. Chả ai trình bày theo kiểu như này cả. Chưa kể em còn thiếu phương trình và đứng của phần này nhá, Bình nhá. Không có tốt gì trong phần này đâu Bình nhá, làm rất là tệ. Đấy, còn thuốc thử của bạn ấy chọn thì đúng rồi. Phenyl acetylen là C6H5 liên kết với C núi 3C, cái thằng acetylen ấy. Đấy, thì thuốc thử của nó đặc hiệu đó là phải nhận biết cái thằng liên kết 3 này. Chứ còn gốc vinin là CO2C là alken. Đấy, hay có thể nói là hai cái chất này là bản chất thật ra là ta đang so sánh giữa alken và alkin. Đấy, còn cái vòng benzen hai thằng giống nhau thì chả làm gì được, đúng không? Đấy, benzen cũng là vòng benzen, còn phenyl là gốc C6H5 nhá. Đấy, bạn nào mà không rõ phải ghi lại nhá. Đấy, phenyl là gốc C6H5. Đấy, thế dùng AgNO3 là hợp lý rồi. Tự trình bày lại và viết phương trình vào nhá. Đấy, gốc acetylen này chỉ có một hydro linh động thôi nhá. Đấy, nên là liên kết với một thằng Ag thôi. Đấy. Rồi, ý C. Ta có một cái bảng như sau. Bao gồm là nước này, vinyl benzen và ethyl benzen, không biết có đúng không? Đúng rồi. Còn ý D, chỗ này là cái gì đây này? Đây là cái gì đây? Ý D à? Cái này là ý B à? Đấy là bài 9 anh ơi. Đây là bài 9 à? Đây bài 9 à? Rồi, nhìn kinh quá. Ý D của em đâu? Em nhìn nhầm quên mất không làm vấn đề. Rồi, ở đây bạn ấy dùng KMN4 thì cũng giống như ở trên. Các em phải trình bày cho anh thành một cái dòng có nhiệt độ và không nhiệt độ nhá. Đấy, hai thuốc thử, hai thí nghiệm. Thì không phải viết một thí nghiệm xong rồi ghi nếu thì với đề bài được. Đấy, thì các em tự sửa vào nhá. Đấy, cách làm của các câu có rất nhiều điểm chung. Rồi, ta chữa phần câu cuối cùng. Nào, Lam nói luôn đi. Ý cuối cùng, tức là cái ý D này, em dùng thuốc thử là gì? Dạ. Thuốc thử phần ý cuối cùng này là gì em? Em dùng cho em dùng nước brom ấy. Hợp lý rồi. Dung dịch nước brom. Đấy, thằng này hiện tượng sẽ là Mất màu. còn thằng bên cạnh là Không mất màu. không hiện tượng, đúng không? Đấy, không mất màu. Đấy, vì cumen thì nó là isoprobenzen, nó tương tự như toluen. Đấy, nó phải có thuốc tím nhiệt độ mới phản ứng, chứ dung dịch brom là chịu rồi. Đấy. Còn vinyl nó giống như alken rồi. Rồi, bài câu 8 ý D xong nhá. Bài số 9, nếu phép phân biệt nhận biết một loạt các chất sau. Giờ thì có thêm nhiều chất hơn. Đấy, cách làm thì vẫn thế thôi. Nào, ở đây ta có benzen C6H6. Chữ rất là tệ Bình nha. Còn thằng thứ hai là ethyl benzen, thằng thứ ba là cyclor hay là alken này. Cái này phải check đề bài mới biết rồi. Tự nhiên chuột lại đơ ấy nhỉ. Rồi, nó là alken, Hex-1N. Còn thằng bên cạnh sẽ là Hex-1In, C6H10. Được, trình bày bán tắt này cũng được. Thuốc thử đầu tiên đó là dung dịch KMNO4. Này lại cũng giống như ở trên, em lại ghi là gì? Mất màu khi đun nóng này, đúng không? Đấy. Rồi, thuốc thử đây theo nhận định của anh là chưa được hay cho lắm nhá. Đấy. Vì khi này nếu như em viết phương trình thì anh phải viết rất nhiều phương trình. Đấy, ta nên đảo hai cái thứ tự thuốc thử để cho nhau. Đấy, cái thằng brom gạch đi rồi thôi.
AgNO3 khi tấn công sẽ tiêu diệt ngay lập tức được cái thằng Hexamodin, cái thằng Ankin này. Đấy, thì có phải là đỡ làm việc với nó ở thí nghiệm 2 không? Thì ở đây tự nhiên phải viết thêm chương trình nữa này. Đấy. Sau khi này xong thì bắt đầu mình dùng KMN4 trong 2 trường hợp có nhiệt độ hoặc là không có nhiệt độ. Đấy sẽ là đáp án chính xác nhất nhé. Nói chung về mặt phương thức trình bày chưa đạt được điểm 10, chưa đạt được toàn diện, nhưng về ý hiểu phong cách gọi là cách làm bài, cái cốt lõi ấy thì gọi đúng rồi thôi. Đấy. Các em cần trau chuốt lại cho nó đạt điểm trọn vẹn nhá. Đấy. Rồi bài tiếp theo đó là bài số 9B. Đấy, các em cần đừng có coi thường cái đấy nhá. Đấy, trong môn hóa học ấy, sau này sẽ ngành công nghiệp hóa học ấy, với một chất tinh khiết hay là có độ tinh khiết cao, chỉ nói là tinh khiết 100% thì gần như không có. Với một độ tinh khiết cao hơn thì giá trị của nó thì cao hơn, nó sẽ cao hơn gấp hàng trăm hàng nghìn lần so với một cái hóa chất mà có độ tinh khiết thấp hơn. Đấy. Độ chênh lệch tinh khiết chỉ khoảng độ vài phần trăm thôi, nhưng giá của nó thì có thể gấp nhau cả trăm lần. Đấy là chuyện hết sức bình thường. Đấy là khi mà đã đúng cái chất đấy rồi mà lại còn có sự trau chuốt nữa thì giá trị của nó tăng hơn rất nhiều luôn, bất kể là hóa chất hay là con người. Ý B, ta sẽ có các chất sau. Rồi, C6H6, C7H8, C8H10 và C5H8. Bạn ấy đều đang viết tắt các chất ở trạng thái là công thức phân tử. Được thôi, không có vấn đề gì cả. Đấy. Ở đây thuốc thử lần lượt sẽ là ai đây? Giống hệt như IA thôi. Penter 1-in hay Hexer 1-in thì đều là như nhau. Và sau đó thì vẫn là cặp benzen và toluen không thay đổi. Đấy, vẫn như phần trước, các em nên đảo vị trí này đi. Đấy, thì nó sẽ có được một cái kết quả, có một cái phương trình ít hơn. Đấy, Bình cần bổ sung phần phương trình phản ứng nhá. Đấy, anh biết là em khá là lười trong phần vấn đề làm bài. Đấy, nhưng mà môn nào lười chứ còn đâu môn tiếng Anh với môn hóa môn lười thì chả có cái gì để mà gọi là làm căn cứ để học giỏi cả. Môn này nó không cần sự thông minh thì nó chỉ giúp ích tốt hơn một chút thôi, chứ cái căn bản cốt lõi vẫn phải là chăm chỉ. Bây giờ em có thể hiểu để làm được, nhớ thì chưa chắc. Đấy. Ai người ta làm đầy đủ hơn, lặp đi lặp lại số lần nhiều hơn, nó sẽ ghi được vào não nhiều hơn, người ta nhớ lâu hơn thì người đấy người chiến thắng thôi. Chẳng có thông minh gì trong cái môn hóa học này mấy, không nhiều lắm. Rồi, bài số 10, phương pháp tách từng chất ra khỏi benzen và nước. Cái phần này thì anh cũng không đề cao lắm. Đấy, thực hiện thôi. Đề thi thì rất ít khi hỏi, thì các em sử dụng cho anh nó phương pháp tách nhé. Đấy. Benzen và nước đó là hai cái chất mà nó phân lớp với nhau. Đấy, anh xin lỗi gọi là phương pháp chiết. Đấy, thì nó có một hệ thống bình chiết để giúp cho ta tách được hai cái chất ở trạng thái phân lớp với nhau. Đấy, như kiểu dầu với nước ấy các em chiết được. Đấy. Ngoài ra thì các em có thể dùng phương pháp là phương pháp chưng cất, tức là dựa vào nhiệt độ sôi của hai chất này. Đấy. Thì cũng có thể dùng được, có điều thì người ta sẽ ưu tiên là sử dụng phương pháp chiết thôi. Nguyên nhân đó là nhiệt độ sôi của thằng benzen nó là 80 độ C và nó là một chất độc, thế nên là khi mà chiết thì rất là dễ gây độc. Đấy. Nhiệt độ sôi của nước là 100 độ C thì cũng thật ra cũng khá là sát với benzen, ít khi dùng. Ngoài ra phương pháp chưng cất thì phức tạp hơn so với phương pháp chiết. Bài tiếp theo là bài số 11. Hãy dùng công thức cấu tạo để viết phương trình hóa học phản ứng đóng vòng tách hydro của hexan, heptan và octan để điều chế món thơm. Rồi, quá đơn giản, không hiểu sao không thấy các em trình bày này. Bình, phần này bài của Bình đâu rồi? Và tất nhiên là của bạn còn lại nữa. Sao không làm bài số 11? Tại cái phần điều chế này em cũng chả biết, anh cũng chưa nói. Bịa ra mà làm thôi chứ cái phần này trong sách giáo khoa có cả mà. Có thể là nó sẽ ở cái dạng là dạng người ta chỉ cho là C7 thôi, C6, C7 thôi, C8 thì em phải tự bịa chứ. Mấy cái phương pháp thì làm gì có hả anh? Trong phần điều chế có đấy, tìm đi. Sách giáo khoa cơ bản không có thì chắn nâng cao. Đấy. Hoặc là các em tra Google là có hết. Đấy. Các cái phần này có trong đề thi nhá, ít nhất là đề thi giỏi các em sắp tới thi. Đấy, còn trên lớp thì đúng là phần này chưa chắc, có thể là một phần giảm tải. Đấy. Cơ bản là đóng vòng tách hydro của thằng hexan, mạch dài là C6, H12 cộng 2 là H14. Nhiệt độ sút tan suất
Đã tách ra 4 thằng hero ứng với 3 nối đuôi ở một vòng để ra C6H6. Anh viết ra công thức phân tử nhanh nhá. Đấy là đóng vòng tách hero. Đấy. Còn vẽ mạch công thức cấu tạo ra như theo đề bài ấy, thì các em vẽ tung. Có điều anh nhắc lại là lười biếng một tí, nên là anh hay chấp nhận học sinh vẽ cả dạng như ở trên ấy, từ dạng công thức phân tử cũng được. Đấy, còn đầy đủ nó sẽ là như nào? Thừa một carbon rồi à? Đấy. Hydro tự điền nốt nhé. 4H2 cộng với cái vòng benzen. Thì đây là phần trình bày đầy đủ. Các trường hợp vừa C7, C8 thì các em làm tương tự như thế. Đấy. Thì các em cứ vẽ đơn giản nhất thôi. Dạng C7 là C6H5, C3, C8 thì là C6H5, C2H5. Được chưa? Đấy. Bài 11 tạm thời bỏ qua, chỉ nói thật là bài 12 thì bỏ qua, chỉ nói thật là đề thi học sinh giỏi chắc chắn nó câu kiểu dạng câu 12 này. Đấy. Ở đây sẽ chữa cho các em bài số 13, 14, 15 nhá. Đấy, nốt cho nó hết đi nhá. Buổi hôm sau thì sẽ là phần tờ bài tập mới nhá. Đấy. Bài số 13 cho hydrogen A ở thể lỏng. Đấy, tức là có số carbon từ C5 trở lên. Phân tử khối nhỏ hơn 115. Đấy, đốt cháy 1,3 gamma thu được CO2. Đấy, biết A tác dụng với hydro theo tỷ lệ mol 14 lận. Màu benzen đấy. Và tác dụng với brom trong dung dịch theo tỷ lệ mol 11. À rồi, brom trong dung dịch theo tỷ lệ mol 11. Yêu cầu xác định công thức cấu tạo, công thức phân tử và nêu ứng dụng của A. Ứng dụng thì xem khoa nhá. Đấy. Thì cơ bản thì làm gì bây giờ? Quy trình thì điền số liệu xếp số thôi. Làm cách làm cơ bản là như vậy. Trong mọi bài ta đều có một cái phương pháp chung chung là như thế. Đấy. Cụ thể như sau. Bình đọc phương trình và đứng đây. Dạ. Em đọc phương trình và đứng giúp anh. Bài số 13. Anh nghe phóng to cái đề bài ra được không ạ? Được nhá. À. Em đang trên đường đấy à? Dạ. Em đang dưới nhà lấy một cái. Em bỏ cái quạt ra khỏi tai nghe nhá. Đấy, nó ngủ quá. Em có cái quạt ạ. Đây chịu gió. Em tiến lên phòng đấy. Ở đây ta có hai phản ứng, một phản ứng với oxy, phản ứng đốt cháy, và một phản ứng thứ hai là phản ứng với hydro, chính xác là 3, và phản ứng với brom nữa. Tổng là 3 phản ứng. Thì em viết cho anh lần lượt từng phản ứng. Trước tiên là phản ứng cháy này. Rồi, chậm trễ quá. Bình đọc đi anh. Alo Bình. Cái sẽ Nam đọc đi anh. Em CNH 2N-6 ạ. Vì sao là CN hay N-6? Bởi vì nó tác dụng với hydro tỷ lệ 14. Em dùng cái đằng sau trước ấy đúng không? Còn chính xác nếu như dùng ngay từ đầu sẽ là gì? Nếu như không có xét cái hydro. CNH2N trừ cái A. Không nên thì đốt cháy là CHI cũng được nhá. Còn cái của em cũng được nhá. Đấy. Còn tính chất liên thì ta nên dùng cái phản ứng với hydro trước. Vì A tác dụng với hydro theo tỷ lệ mol 14. Suy ra A có công thức là CnH2n-6. Giải thích thêm một chút cho các em chỗ này. Đó là nếu A no căng thì sẽ có công thức là CnH2n cộng 2. Ở đây nó có 4 hydro, tức là chênh lệch 8 hydro đấy đúng không? Đấy thì nó phải là 2n-6 thôi. Thế. Đúng không? Đấy, nó phải là 2n-6 thôi. Ở đây ta có thể khẳng định thêm một cái là nó không có phản ứng cộng mở vòng, tức là cái vòng của nó là giữ nguyên. Đấy. Từ từ đợi anh một chút nhá. Cái này nó chưa được chính xác lắm đâu.
Vì ở đây nó không cộng mở vòng cho nên là chưa chắc đó là 2n-6 đâu. Nó có thể là 2n-8 đấy. Ở đây em lưu ý rằng A, tức là A tác dụng với hydro ấy, vì nó không có phản ứng cộng mở vòng. Vì nó không có phản ứng cộng mở vòng nhá. Thế nên là sau phản ứng với hydro thì chưa chắc nó đã ra là alcan đâu. Thế nên là cái 2n-6 này của em mà nó cũng chưa được chuẩn xác đâu. Nó là không chính xác đấy. Giải thích như nào cho các em dễ hiểu đây. A tác dụng với hydro theo tỷ lệ mol 1:4 thì em chỉ có thể khẳng định rằng A có tổng số liên kết pi và V. K đấy, thường hay là bằng pi cộng V đấy. Là bằng 4 thôi. IC đó có số liên kết đôi bằng 4 thôi. Chứ bài này thì nó chưa chắc đã có cộng mở vòng đâu. Đấy, bài này chưa chắc có cộng mở vòng. Vì mà ta học là vòng benzen này không cộng mở vòng. Vòng C5, C6 là không mở vòng. Mà A ở thể lỏng, tức là C5, tức là số carbon của nó là từ 5 trở lên, lớn hơn 4, thế nó không cộng mở vòng đâu. Cho nên chỉ có thể khẳng định A có số liên kết đôi bằng 4. Chỉ em chưa thể biết được rằng A trong trường này là nó tổng nó có bao nhiêu, có gọi là bao nhiêu vòng. Đấy, bài này người ta không nói rõ là có bao nhiêu vòng cả. Thế nên là em mà khẳng định ngay là có bao nhiêu vòng là sai đấy. Số liên kết đôi bằng 4 thôi nhá. Đấy. Em viết thêm một tí trên chỗ này. A là thể lỏng. Suy ra A, số carbon của A sẽ lớn hơn 4. Đấy. Số carbon của nó lớn hơn 4. Suy ra là không có phản ứng cộng mở vòng. Được chưa? Thế nên A mà tác dụng với 4 hydro thì chỉ có thể khẳng định rằng A có 4 liên kết đôi, chứ không phải đấy là có cộng mở vòng nữa. Thì các em lưu ý rằng phản ứng của hydro nó sẽ tồn tại ở các vị trí. 4 liên kết đôi cũng không đúng, mà phải 4 số liên kết pi. Đấy, vì có thể có liên kết 3 mà. Đấy. Thì các em chỉ có thể khẳng định rằng các cái phản ứng của hydro ấy thì đều là phản ứng ở liên kết pi, bao gồm liên kết đôi và liên kết 3 đấy, chứ không phải là phản ứng ở vòng benzen. Đấy, thì các em lưu ý ở cái điểm này nhá, tránh bị nhầm lẫn. Đấy, còn nếu như mà số carbon nó mà nhỏ hơn 4, từ 4 trở xuống thì nó cộng mở vòng luôn, thì toàn bộ hydro đấy nó sẽ ăn cả mở vòng và ăn cả nối đôi. Nói như thế này Bình có hiểu không? Nam có hiểu không? Nghĩa là nó cộng này thì nó vẫn là một cái vòng benzen, nó chỉ thế bên ngoài thôi. Đúng rồi, không, mất mấy cái nối đôi thôi. Vâng. Còn cái vòng benzen nó còn nguyên. Cái gọi là cái vòng C của carbon ấy nó còn nguyên. Cái bộ khung nó còn nguyên. Lấy một cái ví dụ nhá. Đó là cái vòng benzen của cái thằng styrene ấy. Không cần styrene, benzen không thôi. Nhưng mà chất này thật anh đoán là styrene này. 14 ấy là styrene này. Đấy nhá, ví dụ chất này nhá. Thì khi phản ứng, nếu em cho phản ứng với hydro thì tối đa nó chỉ phản ứng được với 3 hydro. Đấy, chứ nó không cộng mở vòng để phản ứng với 3 cái đôi bên trong ấy. Đúng không? Để nó ra một cái vòng không có nhân. Ví dụ trường này, đúng không? Đấy. Còn nếu như mà em cho nó thêm cái đối đôi, tức là cái thằng styrene ấy, cho thêm thằng C đối đôi C vào đây, thì hiển nhiên nó phải là tỷ lệ 1:4 rồi, đúng không? Đấy sẽ là 4 hydro. Vì ngoại trừ là ăn 3 cái nối đôi bên trong này thì nó còn ăn thêm một cái nối đôi bên ngoài nữa. Thì em để ý rằng là toàn bộ số mol hydro là nó phản ứng ở nối đôi, chứ nó không phản ứng gì ở mạch nối liền của vòng benzen. Đấy, phản ứng với nối đôi thôi. Hiểu chưa nhỉ? Cho em một cái ví dụ mở vòng được. Phản ứng cộng mở vòng thì nó phải là C3, C4. Ví dụ cộng mở vòng các em hay gặp nhất là mở vòng của C3 với cả hydro và brom. Ví dụ cộng chất này nhá, cộng với brom đi nhá. Đấy, dung dịch brom nhá, không nhỉ, brom trong CCl4 hoặc là brom nguyên chất nhá. Đấy. Thì brom nó sẽ tấn công vào một trong 3 cạnh như nhau, ví dụ là tấn công vào cái liên kết này nhá. Đấy, thì đơn giản nó bị đứt ra thôi. Cái liên kết này nó bị vỡ ra thôi. Khi nó vỡ ra nó tạo thành 2 liên kết ở 2 cái đầu này. Được chưa? Và sản phẩm tạo ra thì các em vẽ xấu thì nó như này.
thằng C1 này, C2 này, C3 này. Ba thằng này là không liên kết với nhau nhé. Ban đầu liên kết với nhau mới đứt ra này, không liên kết. Thì bây giờ đính brom mà hai vị trí vừa mới đứt thôi. Đấy, đây là vẽ xấu xấu một tí này, nhưng mà dễ hiểu. Còn đẹp thì ta nắn lại nhìn cho nó hoành tráng này. Đó, BR, C, C. Anh vẫn không điền hero nhá, hero em tự điền lại vào nhá. Mỗi thằng 2 hero. Được chưa? Nếu vẽ đẹp thì vẽ nhảy. Đây gọi là phản ứng cộng mở vòng. Tất nhiên các phản ứng này không cần giảm tải. Học sinh ban cơ bản gần như không đụng tới. Em hỏi gì thêm không? Không ạ. Đó, hero thì còn dễ hơn đúng không? Đấy, đây ta đang viết với Brom đấy. Rồi, tiếp tục bài toán. Thế thì mình sẽ phải viết phương trình của nó dưới dạng là CHI thôi. Đấy. Hoặc là CN2, 2N cộng 2 trừ 2A như nhau nhé. Đấy. Ở đây anh viết là dạng là CHI cộng với oxy XCO2 cộng Y trên 2 nữa. Các số liệu đầu bài cho bao gồm 1,3 gamma. Số mol CO2 đầu bài cho là 4,4 gam, tức là 0,1 mol. Và hết dữ liệu. Đấy. Thực tế thì chỉ cần mỗi thằng này thôi là các em có thể tìm được rồi. Vì đây là một hydron A, số của nó phải là số nguyên. Đấy, thì từ 0,1 này ta sẽ suy ra số mol của thằng này là 0,1 trên x. Và các em sẽ lập một cái phương trình tính toán. Đấy. Một cái phương trình tính toán theo con số 1,3 và 0,1 trên x đấy. Đấy, cụ thể của nó phương trình như sau. Đó là 1,3 sẽ bằng khối lượng đấy, sẽ bằng m to nhân với n, tức là bằng 12x cộng y nhân với 0,1 trên x. Trên x thì anh đổi x sang bên này nhá. Được chưa? Đấy, nhìn cho nó đẹp luôn đúng không? Đấy. Như vậy ta rút gọn lại 1,3 mà trừ đi 1,2 thì tức là còn 0,1x. Hay vắn tắt là x bằng y à? Còn nhìn thấy không? X bằng y. Đấy. Hay nói khác, ta sẽ có công thức của nó là CH tất cả n lần. Hay tất cả x lần cũng được. Đấy. Và m to của nó thì phải nhỏ hơn 115. Tương đương với 13N, carbon là 12 đấy, cộng 1 là 13. 13 nhân N phải nhỏ hơn 115. Nghĩa là N phải nhỏ hơn bao nhiêu? 115 chia cho 13. N phải nhỏ hơn 8,8. Rồi, đích thị nó là phải là bằng 8 rồi, đúng không? Đấy. Thì bây giờ em mới bắt đầu ngồi thiết kế sao cho cái trường hợp là số carbon bằng số hydro và N nhỏ hơn 8. Đấy, thì khi thiết kế thì ta chỉ có thể thiết kế nó có vòng benzen thì nó mới thỏa mãn được điều đấy. Còn không các em mà vẽ mạch thẳng ấy, mạch hở ấy thì không thể nào mà thiết kế được đâu. Đấy, thì cái thằng C8H8 chính là cái thằng anh ở cái thằng styren ấy, đúng không? Đấy, mình thuộc mặt chất rồi thì bây giờ mình suy luận nó ra rất là dễ. Đấy, thì thằng này các em phải thấy là nó thỏa mãn mọi dữ liệu đầu bài. CH nối đuôi CH2. Được chưa? Nó là C8H8. C6H5, C2H3. Đấy, tổng lại là C8H8. Đấy, nghĩa là N bằng 8. N bằng 7 thì các em hãy thấy không thể thỏa mãn được tỷ lệ mol 14 với hydro. Đấy. Từ đó thì biện luận suy ra là chỗ này giải thích thêm một cái nhá, đó là vì chờ chấm, tức là có lại cái dòng trên, tác dụng tỷ lệ 14 với hydro, 11 với brom. Đấy, và số carbon nhỏ hơn 8,8. Cho nên nó phải là C8H8 với cái công thức cấu tạo như bên trên. Đấy. Không tin thì tự đi mà tìm ra bán. Đố ai mà tìm ra bán là khác chứ này đấy. Đấy. Thì cứ trình bày như này là được à? Chính xác là như vậy. Được chưa? Nó là một cái chuẩn nhá, nó là phép loại trừ. Đấy, tức là em cứ vẽ hết mạch này đến mạch kia, sao cho nó ra được mạch nào phức hợp thì thôi.
Và em không thể vẽ máy khác thì nó phải là như thế. Còn nó sẽ có một cái công thức khác để yêu cầu chứng minh rằng như này, nhưng thôi lằng nhằng lắm, các em không cần thiết phải trình bày cồng kềnh đến mức như vậy. Trình bày như này là đạt yêu cầu rồi, được chưa? Đấy, công thức phân tử của cấu tạo của nó rồi. Ứng dụng thì các em sẽ xeo khoa nhá. Đấy là bài 13. Đấy. Bài này dễ bị nhầm ngay từ đoạn đầu ấy, tức là em mà đặt nó là CNH2N-6 là sẽ bị sai. Đó là nghĩa là nó lệch 8 hydro đúng không? Điều này là không đúng. Đấy là bài số 13 nhá. Em có muốn hỏi thêm gì không? Không, Rồi. em hiểu rồi. Ta vào tiếp tục bài số 14 và bài số 15, bài 14 nhá. Đấy. Nêu và giấy hiện tượng. Anh nói mồm thì các em tự ghi chép lại nhá. Ý thứ nhất, đầu bài cho benzen vào trong ống nghiệm chứa nước brom, lắc kỹ rồi để yên. Nào, mỗi bạn nói một câu đi nhỉ. Bình nói trước đi. Cho benzen vào ống nghiệm chứa nước brom thì hiện tượng xảy ra là gì? Không nghe gì đâu Bình nhá. Có nghe thì em uớ thôi, nhưng đâu khó nghe lắm. Không nghe gì cả. Biết là ông đang nói nhưng mà đâu không nghe gì. Bích đều áo. Nào Nam nói đi Nam. 14A. Cho benzen vào ống nghiệm chứa nước brom thì em nghĩ là nước brom vẫn còn nguyên màu. Đúng rồi. Và gì nữa? Không hiện tượng. Đấy, chính xác là nó phân lớp nhá. Đúng không? Ý là nó không phản ứng với nhau vậy? Đúng, và nó còn không tan vào nhau nữa em à. Vâng. Đúng không? Nó khác với cái trường hợp, nó khác với trường hợp ví dụ như là trường nào nhỉ? Em cho cồn vào trong, không, cho cái gì vào trong thì nó tan vào nhau nhỉ? Xem nào. Một chất nào mà các em biết nhỉ? Ví dụ các em cho ancan ấy vào trong benzen ấy, hai hydrocarbon ấy, hai hydrocarbon cho vào nhau ấy thì nó sẽ không phân lớp đâu. Nó thành dụi đồng nhất đấy. Đấy là một trong những hiện tượng khác nhau để cho các em phân biệt đấy nhá. Thì giống như là các em cho nước vào với rượu ấy, chắc chắn là nó sẽ đồng nhất. Còn cho em nước với cả dầu ăn nó phân lớp. Đấy là hiện tượng có thể phân biệt được hai chất, đó là rượu và dầu ăn. Đấy là cái điều chắc chắn. Thuốc thử là nước thôi, chứ không cần phải cái gì phức tạp cả. Hiểu vấn đề chưa nhỉ? Nhưng ở đây đúng là nó có hai hiện tượng. Một, đó là dung dịch brom không đổi màu. Hai là phân lớp. Trong đó thì anh nhấn mạnh hơn cái chỗ là cái chỗ gọi là phân lớp nhá. Đấy, còn cái không đổi màu thì các em tự ghi thêm vào nhá. Đấy. Ý B, cho brom lỏng vào, lắc kỹ rồi để yên. Đấy, thì theo em thì có phản ứng hay không? Đấy. Và hiện tượng xảy ra là gì? Em à? Đúng rồi, mic bọn kia hỏng rồi còn đâu. Em nghĩ là nó có phản ứng ít. Hiện tượng Chắc là nó có bớt màu của benzen đi chút đấy. Thật ra ở trên cũng phải nói là cũng phải gọi là đúng hơn một tí, đó là gọi là phải bị nhạt màu đi một tí. Đấy, vì bạn em tưởng tượng là nó hòa lẫn vào với nhau thì nó cũng kiểu như dung dịch nó cũng bị loãng loãng đi, nó cũng nhạt nhạt đi một tí. Thì ở đây thì theo em thì là có phản ứng không đã? Em nghĩ là Còn ý A không. thì anh xin nói lại ý A một tí là phân lớp, nhưng mà cái nào ở trên? Theo em thì là brom ở trên hay là benzen ở trên? Em nghĩ benzen ở trên. Anh xem nào. Benzen nó nhẹ hơn. Anh xem nào. Rồi, chính xác thì nó sẽ như sau nhé. Thì đây ta sẽ nói một cái nó đầy đủ hơn nhé. Nó phân lớp chung chung này nó sẽ hơi khó. Ở đây cái thằng brom này nó lại là một thằng khá đặc biệt. Brom các em biết rằng nó có tan một phần trong nước đúng không? Đấy, nó không tan hoàn toàn, nó tan một phần trong nước. Nó có tan ở trong benzen, tức là brom mà các em hòa tan là benzen. Cụ thể ý B, người ta nói ý B trước nhé. Nó tạo thành dung dịch đồng nhất. Đúng, mà dung dịch bị nhạt màu đi. Đấy, đang từ màu da cam có thể nó sẽ biến thành màu vàng vàng chứ nó không còn màu da cam nữa. Thì đây là một cái khá đặc biệt của cái thằng brom. Đấy, các em để ý nó tan được cả trong những chất phân cực và không phân cực. Đấy, nước là phân cực còn benzen là thằng ít phân cực hơn.
Đó. Đấy, nó tan được trong hàng này, tạo dung dịch đồng nhất, nhạt màu. Khi cho vừa nước vừa brom và benzen, em để ý ở dưới này là chỉ là brom cộng với benzen nhá, ý B này là brom cộng với benzen này. Còn ở ý A nó là brom vào nước và vào brom, tức là 3 thành phần với nhau. Thì trên này nó sẽ là phân lớp nhưng nó là phân thành 2 lớp. Đấy. Cụ thể lớp thứ nhất là nước. Thằng này nằm ở trên hay dưới nhỉ? Đấy, nước thì nặng hơn hay nhẹ hơn nhỉ? Ở benzen thì sẽ là nhẹ hơn đúng không? Như vậy nước sẽ nằm ở bên dưới, lớp dưới sẽ là nước. Còn lớp bên trên sẽ là hỗn hợp brom cộng với benzen. Đấy, nó hơi hơi lằng nhằng một tí nhá. Nó phân thành 2 lớp, lớp ở trên, lớp ở dưới là nước, còn lớp ở trên thì sẽ là brom và benzen. Thì đấy là hơi hơi khác một tí đúng không? Đấy. Ý B thì dễ hơn, thì có 2 thành phần. Còn ý D thì tất nhiên là nó phản ứng với nhau rồi. Khi cho brom vào trong sắt, brom vào trong benzen, nếu như có xúc tác bột sắt thì nó sẽ phản ứng để tạo thành dung dịch đồng nhất, và tất nhiên là benzen nó sẽ mất màu đi. Đấy, cái trường hợp cuối cùng này là trường hợp dễ nhất vì chắc chắn là nó có phản ứng. Còn 2 trường hợp trên thì nó lại thiên nhiều về tính chất vật lý, tức là về tính tan của chúng, không nói về tính chất học. Phần đấy thì anh cũng chưa dạy. Thì đây là cái phần mà bổ sung để cho các em có một kiến thức gọi là trọn vẹn nhá. Đấy. Hơi đặc biệt một chút với thằng brom đúng không? Hai bạn có câu hỏi gì không? Anh ơi, Nói đi, tốt rồi đấy. anh nói lại cái đoạn dung dịch đồng nhất đi anh. Khi em cho brom vào trong benzen nó không phản ứng, nhưng mà nó tan được vào nhau. Nó tan được vào nhau thì nó thành dung dịch đồng nhất thôi. Được chưa? Nghĩa chỉ nhạt màu ấy thôi ạ? Đúng rồi, chỉ nhạt màu thôi, chứ không có phương trình phản ứng xảy ra. Về phần hòa tan thì nó có một cái cơ chế hòa tan. Đấy, cái phần này nói thật là thi cử ban cơ bản ít gặp lắm, mà thi đến phần nâng cao thì các em lại chưa với tới, nên nói thật là nó nói ra thì nó sẽ thành một cái phần không áp dụng được nhiều, gọi là quy tắc hòa tan. Nhưng nói cho biết nhá. Đấy. Thứ nhất là nó phụ thuộc vào cái loại gọi là chất phân cực hay là chất không phân cực. Đấy. Anh lấy ví dụ một chất phân cực trong chương trình vô cơ tiêu biểu nhất là nước. Nó phân các cực hydro và các oxy, tức là electron nó chia rõ làm hai đầu ấy, cực âm cực dương rất rõ rệt. Còn không phân cực, nước này ví dụ như nước nhá, như HBr nhá. Đấy, gọi là phân cực. Còn trường không phân cực ví dụ như thằng Br2, thằng H2 và nhiều hydrobond khác, các loại hydrocarbon, CHI thì hầu hết là không phân cực, trong đó có benzen, alcan, vân vân. Đấy. Thì ta sẽ có một cái quy tắc, đó là nếu như cho chất phân cực cho chất phân cực hòa tan với phân cực, trộn với phân cực, theo Nam dự đoán của em là tan hay là không tan, hay là đồng nhất hay không đồng nhất? Tan nghĩa đồng nhất đấy, còn không tan nghĩa không đồng nhất đấy. Đây đây mình đang nói là chất lỏng rồi mà, đúng không? Có ạ. Hả? Có tan à? Em lấy ví dụ không? Hai nước với nhau à? Hả? Nước với cả HCl à? Đúng rồi, nước với HCl, HBr đấy, đúng không? Đấy. Còn trường thứ hai là hai thằng không phân cực. Viết tắt nha. Em nói tiếp đi. Tan hay không tan? Không phân cực thì không. Thường thì người ta gọi đồng nhất nhé. Chất rắn thì có cái chuyện là tan, đâu đang lỏng lỏng với nhau thì tan cái gì. Không phân cực cũng đồng nhất nhé. Anh về ví dụ benzen với cả brom đấy. Đấy là một cái trường hợp đồng nhất. Còn trong phần vô cơ thì trường hợp nào hơi hiếm, thì hữu cơ dễ, đa phần là chất hữu cơ, nhiều chất hữu cơ là không phân cực. Ví dụ em cho dầu ăn với cả hydrobon với dầu hỏa đấy, nó tan vào nhau đấy. Rồi xăng với cả hydrobon, thật ra xăng là hydrobon rồi, xăng với cả dầu ăn nó cũng tan vào nhau đấy. Xăng với các loại keo ấy cũng tan đấy, nó cùng là không phân cực mà, nó cũng hòa tan được với nhau, đồng nhất đấy. Còn chiều cuối cùng nó là phân cực kết hợp với không phân cực. Đấy, thì nó mới là không tan nhé, hay là phân lớp nhé.
Được chưa? Đấy. Bạn nào hỏi gì thêm về quy tắc hòa tan nào? Không. Đấy, bây giờ lại nêu vào một cái ví dụ. Thế mà trên người ta lại bảo là nước brom, tức là dung dịch brom. Đấy, thì theo em biết là dung dịch brom này là đồng nhất hay không đồng nhất? Dung dịch brom tức là bằng nước cộng với brom đấy. Thì theo em là đồng nhất hay không đồng nhất? Không đồng nhất à? Rõ ràng là đồng nhất. Chưa nhìn nước brom bao giờ à? Thằng này thì lại đồng nhất. Đúng không? Cái này chưa nhìn bao giờ, lại xíu lấy hình ảnh những em xem. Hơi mờ một tí nhá, kiểu hình ảnh nào nét nét tí. Ở đây tạm thời lấy cái này trước nhá. Đây là hình ảnh nước brom này. Phần lớp đầu và phần lớp đúng không? Thông thường đặc sẫm luôn, nhìn hình xấu anh. Đây thôi, nhìn hình đẹp hơn một chút. Đấy, cũng thế thôi đúng không? Đồng nhất mà, không đồng nhất đâu. Đây chẳng hạn đúng không? Lỡ lít đây, bộ đồ một quarter này. Bạn nào giải thích được không? Một thằng phân cực, một thằng không phân cực. Anh giải thích luôn nhé. Đấy. Hai chất này nếu như mà không phản ứng với nhau thì đúng là nó sẽ không tan vào nhau. Nhưng nó phản ứng tạo thành HBr và HBrO, phản ứng hai chiều. Đấy. Tất nhiên hai chất này thì phải tan được, đúng không? Đấy, mỗi thế thôi. Rồi, bạn nào còn câu hỏi gì khác ở trong phần hòa tan này nữa không? Bài số 14. Phần vừa rồi không nằm trong thi cử nhá. Đây là mang tính chất là hiểu biết thêm và theo sinh giỏi. Mà phần theo sinh giỏi cũng không phải phần trọng tâm của anh, nên là anh cũng không yêu cầu các em phải ghi nhớ. Bài 14 xong nhá. Đấy. Bài 15. Hợp chất hữu cơ A chỉ chứa hai nguyên tố X và Y. Khối lượng phân tử của nó nằm trong khoảng 150 đến 170. Đốt cháy A thì sinh ra nước. Chắc chắn là nó phải có hydro rồi, đúng không? Đấy, thì mới sinh ra nước. Đấy, và hợp chất hữu cơ thì phải có carbon, như vậy nó là hydrobond CHI. Đây là cái suy luận mà các em cần phải lưu ý nhá. Đấy. A không là mono brom, cũng không phản ứng brom bột sát nhiệt độ, nhưng lại phản ứng brom khi có chiếu sáng tạo thành một dẫn xuất mono brom duy nhất. Rồi, dựa theo vốn chất em học, thì Nam em nói xem cái thằng A em dự đoán là chất gì? Chắc là Hơi khó đúng không? Đấy, hơi khó. Biết rằng A là chất có phân tử đối xứng cao, thì cái này nó không nằm trong chương trình. Theo anh nhớ thì chất này nó thuộc cái loại gọi là gì nhỉ? Nó gọi là cái loại, tự nhiên lại quên, naphthalene này. Thôi tạm thời các em bỏ qua câu này nhá. Đấy. Chứa 20 nguyên tố XY, hữu thức phân tử. Thử nhầm xem có đúng không nào. Naphthalene là C10 đấy. C10H10, C10 hay C10H12 nhỉ? Tự em bị quên. Chất này cũng là một chất nằm trong chương trình cao, naphthalene. Naphthalene. Nhưng hình như không phải, chất này vẫn tác dụng được với brom. Đây là hình ảnh của chất naphthalene. Đó là C10H8 nhé. Đấy. Dạng mặt mạch không gian nó là như này. Đấy. Nhưng chất này vẫn tác dụng với brom chứ nhỉ? Xem nào, nhầm lại xem chất gì nhỉ? Không phản ứng với brom có ăn bột sắt luôn. Đốt cháy M gamma sinh M gam nước. Máu em. Rồi thử xem công thức phân tử là gì nhá.
Gọi nhanh thì nó là 6HI thôi. Đấy, cũng 15 này, nháp nhanh này. Gọi chung thức nó là 6HI. Độ cháy ra Y trên 2 nước. Khối lượng là M. Như vậy số mol của nó sẽ là M chia cho. Anh ơi, Nói em. cái naphthalene này là gì, nó thuộc dạng gì ạ? Như em vừa nhìn thấy cấu tạo của nó là hai vòng benzen chập lại với nhau. Tức là nó cũng có vòng benzen nhưng là một dạng phức tạp rồi. Em tham khảo thêm trong sách giáo khoa nâng cao nhé. Bài đọc thêm ban cơ bản nhé. Đấy. Nó không nằm trong chương trình thị học, giảm tải từ lâu lắm rồi. Thì đây là cái số liệu đầu bài người ta cho. Yêu cầu bây giờ đó là phải cho cái này nhân chéo bằng nhau, đúng không? Thật ra bài này muốn làm nhanh hơn đặt luôn M bằng 100g cũng được. Đấy. Thì ở đây thì anh đang làm tổng quát luôn. Đấy, hơi bị lâu một tí. Ta sẽ có phương trình M nhân Y trên 2, M chia với cộng 2Y nhân với Y trên 2 bằng M trên 18. Triệt tiêu hết M đi nhá. Thì ta sẽ có là M nhân Y. Đúng rồi, M nhân Y chia cho 24x cộng 2y. Đấy, anh nhân chéo nhá. Sẽ bằng 1/18. Đấy, bà bỏ m đi chứ. Đấy, 1/18. Đúng rồi, bỏ m đi. Thì bây giờ nhân cả hai vế, gọi là nhân chéo tiếp một lần nữa, đúng không? Đấy. Thì ta sẽ có là 18y bằng 24x cộng 2y. Nghĩa là 24x và 16y à? X chia y bằng mấy chia mấy? 24 mà chia cho 16 à? 16 chia 24 chứ. 2 chia 3 à? Từ từ xem nào, x chia y thì sẽ bằng 18 chia 24. Đúng rồi, 2 chia 3. 2 chia 3 nghĩa là C2 H3 tất cả n lần. C2H3 là 24 là 27. Nằm trong khoảng từ khu vực 150 đến 170. Trình bày hơi tắt một tí nhá. Kèm hơi gộp gộp một tí, chịu khó nhìn nhá. Như vậy là n sẽ nằm trong khoảng là 150 chia 27. 5,5 và 170 chia 27. 5 đến 6 à? Nằm trong khoảng từ 5,5 đến 6,3. Đây là 1 hydrobond. Như vậy N phải bằng 6. Như vậy là C12 cả. To hê. H20 mấy nhỉ? Đây là N bằng 6 à? C12 H18 à? To thế nhỉ? Đợi anh một xíu, anh xem đáp án bài này là cái gì nhé. C12 H18 à? To ấy. Đúng thật, nó là chất này. Ok, NC này. Hexamethylene. Hexamethyl benzen nhé. Đây em nhé. Đấy. Đất đối xứng cao. Và đúng thật là nó sẽ không phản ứng với brom kẻo bột sắt. Vì ở trong vòng benzen, các em lưu ý ở trong vòng benzen. Đấy, tức là trong vòng benzen, các vị trí carbon ở vòng benzen này. Các vị trí carbon ở vòng benzen là các vị trí này. Anh đang tô đỏ này. Nó hoàn toàn không còn bất kỳ một thằng hydro nào nữa. Đúng không? Thế nên là nó không thể nào phản ứng bột sắt nhiệt độ được nữa. Đấy, đúng thật, có chất đối xứng cao buộc phải là như này. Đây là C12 H18 các em nhé. Đấy, anh tìm ý A là công thức phân tử này. Còn ý B thì phải thiết lập làm sao cho nó C12 ấy.
nó lại không có những cái tính chất ở trên. Đúng thật có mỗi cái hình này thôi. Đấy, chưa gặp bao giờ thì đúng là khó để mà suy luận được ra đáp án, đúng không? Gặp rồi thì mới biết được. Chất này tất nhiên là cũng không, các em chưa gặp bao giờ, anh chưa dạy bao giờ cả. Đây là một câu cũ trong thì thi học sinh giỏi. Còn bạn nào hỏi thêm gì về tờ bài tập một số câu hỏi về hiệu ăn thơm không? Thì mai học ạ. Đó nha. Anh sẽ gửi cho các em tờ bài tập trong đêm nay nhé. Đấy. Các em hãy hoàn thành cho anh, sau đó thì gửi cho anh sớm nhé. Tất nhiên là giới hạn thì cũng sẽ yêu cầu ít thôi, không yêu cầu nhiều như là hoàn thành đầy đủ những tờ này. Còn bạn nào có câu hỏi gì thêm về bài hôm nay không? Hôm nay anh gửi mai nộp ạ. Đúng rồi. Anh ơi, anh gửi vừa rồi, anh mai bọn em thi học giữa kỳ rồi anh. Dạ chị. Anh yêu cầu các em làm có phần lý thuyết thôi nhé. Đấy. Dự kiến là Vâng các ạ. em cần 1 tiếng để ngồi làm bài là đạt yêu cầu. Đấy. Tất nhiên sức học của các em anh biết là sẽ làm được đến đâu. Rồi, hôm nay ta dừng lại ở đây nhá. Đấy. Chào các em. Anh ơi, từ từ. Nói nốt nhanh. Cái phần lý thuyết hôm nay anh gửi cho em được không? Nãy em cứ bị out liên tục ấy. Được nha. Link thì em sẽ check ở trong nhóm group nha. Ok anh ơi.